sáng nha. Đây là cục máy Daewoo 5 tạ. Hôm nay em chúng tôi sẽ dỡ ra để dỡ bộ số ra này, lấy bộ số, bỏ con máy này đi. Bộ số 5 tạ này. Đấy, bộ số. Xem bộ số này. Đấy. Xem bộ côn này. Ngon nhất. Ngon này, em chả biết thế nào là ngon. Là côn. Côn lá gì đây? Là một côn mặt trời đấy. Côn mặt trời. Pha hướng dương hả? Ý xì. Đấy. Tuyệt vời. Nhân vật chính. Đây. Đây là bộ số.
Thế nào? Hấp dây số. Đây là bộ dây số này. Dây số của đó là để như này đúng không? Như nào dây trên nhỉ? Đây là ở đây này dây trên. Đây là dây ghế này. Thì đấy phải có dây chuyền đây nữa, nó như này dễ nhìn này. Thằng số này. Đây là số 3 này, mo này, hay lại đi từ số 1 đến số lùi này, bắt đầu lại này. Đây số mo này, đây số 1 này, 1 này. mo này, kéo về đây. Đây số 2 này, mo này, đấy là số 3 này, và số rễ này, mo này, kéo xuống số 4 này. Đây có 5 số nhỉ? Có đấy, có 5 số. 5 số. Số 5 này. Còn đây là số lùi này. Đấy, số lùi. Này tần số. Như này nó dễ.